Hi, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của CNDT Shop. Để tiếp tục series giới thiệu các dòng Wi-Fi 6 của MyPu thì hôm nay mình sẽ mang đến mã IAP300-826-PTE. Đây là dòng POMA Wi-Fi ngoài trời. Thiết bị này hoạt động ở băng tần kép gồm giải 2.4 và 5 GHz, có tốc độ truyền dữ liệu đạt 574 Mbps ở 2.4 GHz và 1201 Mbps ở 5 GHz. Độ lợi của anten lớn hơn 10 dBi và công suất anten của hai băng tần đều đạt 27 dBm, cho phép cung cấp vùng phủ sóng rộng với khả năng chịu tải lên tới 256 client đồng thời. Đây sẽ là sự lựa chọn lý tưởng cho những khu vực outdoor rộng lớn như là trường học, khu công nghiệp, khu công cộng ngoài trời hay là các địa điểm tham quan. Và bây giờ mình sẽ unbox xem bên trong có gì nhé. Đây sẽ là thiết bị của chúng ta, có ngoại hình màu trắng xinh, cầm rất đồng tay với các góc vuông rất là chắc chắn. Ở đây chúng ta sẽ có một bộ dây tiếp mát để đảm bảo an toàn trong quá trình sử dụng. Ngoài ra chúng ta có một bộ vít và nắp để lắp vào cổng LAN ở đây. Tương tự như các nắp khác, giúp chúng ta có thể bảo vệ được các linh kiện ở bên trong cổng, tránh khỏi tác động như mưa gió, bụi bặm của môi trường gây hư hại. Và chúng ta sẽ có hai cái pôn mount này để cố định thiết bị khi mà lắp vào các cột ở ngoài trời. Đây là loại Wi-Fi có anten được thiết kế ở bên trong, không phải dạng râu ở bên ngoài. Như vậy sẽ tiết kiệm được chi phí lắp đặt trên anten. Thuật toán tối ưu hóa anten được tích hợp trên access point này làm cho tăng phạm vi phủ sóng và khả năng truyền dữ liệu mạnh mẽ, giúp giảm chi phí đầu tư của khách hàng vào các thiết bị phần cứng. Ở mặt dưới chúng ta sẽ có hai cổng internet, trong đó có một cổng hỗ trợ PoE. Chúng ta có thể dùng dây LAN nối từ switch hay router sang cổng PoE này để cấp nguồn cho nó hoạt động mà không cần setup nguồn riêng. Ngoài ra ta sẽ có một cổng SSP để cắm module và một cổng console RJ45 để cấu hình thiết bị. Ở giữa chúng ta có một nút reset để khôi phục cài đặt gốc trong trường hợp cần thiết. Chúng ta phải dùng tô vít để mở nút reset này, vì nếu ở môi trường ngoài trời mà để trần thì có thể sẽ bị mưa gió, bụi bặm gây ảnh hưởng đến các thiết bị ở bên trong. Nói về tính năng nổi bật, IAP300-826-PTE được tích hợp công nghệ MUMIMO 2x2x2, tức là có 2 radio thu, 2 radio fast và 2 spatial stream, có thể truyền dữ liệu đồng thời cho hai thiết bị tại một thời điểm, giúp tối ưu hóa thông lượng cho mạng, dễ dàng xử lý khi có mật độ sử dụng mạng cao. Con này đạt tiêu chuẩn bảo vệ ở mức IP68, tức là có thể chống bụi hoàn toàn ở mức cao nhất và cũng có thể chống nước. Như vậy chúng ta sẽ hoàn toàn yên tâm khi đặt con này ở ngoài trời mà không cần phải lo lắng vấn đề như bụi bặm hay là mưa gió. Con này cũng được hỗ trợ chức năng tối ưu hóa kênh tự động One Key Network, giúp mạng chạy mượt mà và giảm thiểu chi phí khắc phục sự cố. Ngoài ra con này được trang bị một số tính năng khác như load balancing, giúp cân bằng tải, tối đa hóa thông lượng, tránh tình trạng quá tải trên một số access point, hay tính năng wireless QoS bao gồm AP Rate Limitation, BSS Total Bandwidth Limitation, BSS User Bandwidth Limitation, BSS Minimum Bandwidth Guarantee, BSS Priority Mapping, có chức năng hạn chế download hay upload của người dùng khi dùng mạng chung để chất lượng đường truyền Internet được ổn định, đảm bảo các thiết bị truy cập mạng có tốc độ ổn định như nhau. Và IAP300-826-PTE được thiết kế đạt tiêu chuẩn Eco Green với mức tiêu thụ điện năng thấp chỉ dưới 25W, mức tỏa nhiệt thấp dưới 55 độ C và có thể nhận nguồn PoE từ switch PoE trong khoảng cách là 100 m, giúp chúng ta tiết kiệm được điện vì không phải setup thêm nguồn riêng cho Wi-Fi. Các bộ Wi-Fi MyPu dòng IAP300 mặc định chạy ở chế độ Fit AP và cần có controller để hoạt động. Chúng ta có thể kết nối với các gateway dòng IGBK500 thông qua cổng Layer 2 hay Layer 3 trên thiết bị. Sau đó gateway này sẽ tự động cấu hình, quản lý và theo dõi access point. Cách quản lý này rất thông minh và cực kỳ dễ sử dụng. Khi các access point này được quản lý bằng IGBK500, các bạn có nhiều phương thức để truy cập, có thể quản lý bằng giao diện web, private cloud hoặc public cloud hoàn toàn miễn phí. Và sau đây mình sẽ cho các bạn xem sơ đồ các case lắp đặt sản phẩm Wi-Fi này ở một số khu vực để các bạn tham khảo. Ở case thứ nhất, chúng ta có hệ thống Wi-Fi cho tổ hợp văn phòng bao gồm một gateway IGBK500 hoặc sử dụng loại 1000 hoặc 1500 kết nối với aggregation switch, sau đó kết nối với các switch PoE để cấp nguồn và băng thông cho các access point indoor và outdoor.
Wi-Fi indoor ở đây chúng ta sẽ sử dụng loại gắn tường IAP300-815-PE tương đối thích hợp cho các khu vực như văn phòng, thư viện, khách sạn, và Wi-Fi outdoor IAP300-826-PTE dành cho các khu vực như bể bơi, sân chơi hay khu vực công cộng. Và ở case thứ hai, đây là hệ thống Wi-Fi cho khuôn viên trường học. Tương tự chúng ta có gateway kết nối với aggregation switch, sau đó đến PoE switch để cấp nguồn và băng thông cho các Wi-Fi outdoor IAP300-826-PTE hoàn toàn phù hợp lắp đặt cho các khu vực đông người như là hội trường, nhà thi đấu hay sân bóng. Ok, như vậy là mình vừa giới thiệu nhanh những đặc điểm cơ bản về Wi-Fi MyPool IAP300-826-PTE. Các bạn có thể xem chi tiết thông số kỹ thuật của sản phẩm trong link mình để ở bên dưới mô tả của video nhé. Và nếu thấy video hữu ích thì đừng quên ủng hộ CNPT Shop một subscriber nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.